quý vị đến với chương trình Nhập Gia Tùy Tục. Thưa quý vị, tôi là Đinh Tiến Dũng và rất vui được gặp lại quý vị trong chương trình quen thuộc này. Tôi đứng đây một mình, không có nghĩa là chương trình này chỉ có một người dẫn chương trình. Và tôi xin hân hạnh được giới thiệu một người MC mà tôi rất yêu thích, Harry Won. 안녕하세요, 하련입니다. 오늘 이렇게 nhập gia 뒷도에 참여하게 돼서 정말 너무 반갑습니다. 안녕하세요, 안녕하세요, 안녕하세요. Xin chào anh, 안녕하세요. Xin chào tất cả mọi người. Vâng, xin chào Harry Won. Thưa quý vị, tôi có cảm giác là cái quá trình hơn một tuần vừa rồi học tiếng Harry Won của tôi là có vẻ như bỏ phí rồi. Bởi vì cô ấy vừa chào bằng tiếng Hàn, tôi cũng không hiểu đoạn gì luôn. Em rất là thích chương trình Nhập Gia Tùy Tục. Trời ơi, chương trình nó phù hợp với cái tính cách mà em lại là thích bàn luận nữa. Trời ơi, em nghĩ là sao lại không mời tôi? Trời ơi, sao lại như vậy? Và trời ơi, mùa 2 mời em mừng muốn chết. Ra rồi, trời mừng ơi là mừng luôn á. Vâng, thưa quý vị, vừa rồi là Harry Won nói rằng là cô ấy thích chương trình Nhập Gia Tùy Tục. Ủa, gì mà nó một cái tóm tắt một cách rất là hơi lãng xẹt đúng không anh? Không, dịch đấy, đấy là dịch. Bao giờ người ta cũng phải thu gọn lại như vậy. Tại vì đoạn vừa rồi của em sung quá, nhưng anh nắm được ý chính của em rồi. Nói chung là em cảm thấy rất là vinh dự. Và em cũng đang rất là hóng chờ là khách mời hôm nay sẽ bàn với vấn đề gì và sẽ nói chuyện như thế nào. Em đang rất là hóng. Em không cần phải chờ đợi quá đâu. Sau đây chúng tôi sẽ giới thiệu về các thành viên của gia đình chúng tôi. Đầu tiên, một chàng trai rất đáng mến đến từ Nigeria, CJ. Pikachu đến từ Pháp. Salim đến từ Palestine. Chào cả nhà. Hello. Hello. Và sau đây thì chúng ta sẽ chào đón những người bạn lần đầu tiên đến với chương trình Nhập Gia Tùy Tục. Chúng ta sẽ chào đón Elena đến từ Nga. Здравствуйте. Em tưởng là spasiba chứ. Spasiba là cảm ơn. À, cảm ơn à. Còn bà già lui ra là xin mời. Và để nói câu bà già lui ra bởi vì mình có vợ rồi. Mình có vợ rồi. Thôi được rồi, để chúng ta tiếp tục. Còn ai thế nhỉ? Anh đang điều anh mang rồi. Chúng ta sẽ chào đón Valen đến từ Romania. Chào mọi người. Chào em. Câu chào tiếng Romani dài nhất có thể là như nào? Bună seara, doamnelor și domnilor. Mă simt foarte bine că suntem aici. Nghe cái câu đấy xong họ sẽ trả lời như thế nào? Chắc chắn sẽ không trả lời là không trả lời là Và chúng ta sẽ chào đón thành viên cuối cùng, một cô gái rất dễ thương và hiền lành, Amber đến từ Anh. Ôi xinh quá. Chào em. Hi, chào anh. Khi em bước ra thì trai hư của nhóm bạn Salim bảo là ôi xinh quá. Cảm ơn anh. Em hư á? À không, trai ngoan của nhóm. Ok, em hư nhất trong những người ngoan này. Ok, thế cũng được. Chúng tôi sẽ giới thiệu khách mời ngày hôm nay, ca sĩ Hoàng Yến Chibi. Vâng, chào em. Dạ, lời đầu tiên em xin phép gửi lời chào đến anh Xoay. Vâng. Em chào chị Harry. Chào em. Và xin chào tất cả các anh chị đang có mặt trong chương trình Nhập Gia Tùy Tục ngày hôm nay ạ. Xin chào quý vị khán giả nữa. Hôm nay thì không phải khi không mà lại mời Hoàng Yến đến, bởi vì cái chủ đề của chương trình ngày hôm nay nó rất phù hợp với đa phần mọi người ở đây, và đặc biệt là phù hợp với Hoàng Yến. Dạ. Không, đây anh nói thế, bởi vì chủ đề của chúng ta đó là về tình yêu. Còn cụ thể như thế nào thì sau đây chúng ta sẽ cùng nhau chơi game trước. Ok. Ok không? Tại vì đây là lần đầu tiên chúng ta quay trở lại sau một thời gian nghỉ ngơi.
nên sau đây các em sẽ được tìm hiểu nhau thông qua một cái ứng dụng của chương trình. Xin mời đến với xác suất tình yêu. Thưa quý vị, đây là app xác suất tình yêu của chúng tôi với slogan của nó là bung dù chính là gu. thiếu như chữ N hay sao nhỉ? Cái gu á. Cái gu. Dạ. Anh cứ tưởng thiếu chữ N. Các bạn lưu ý luật chơi. Lần lượt từng bạn trai một theo thứ tự. Sau đó lần lượt các bạn gái sẽ chọn. Em thích em sẽ chạm tay vào trái tim. Nếu như chàng trai cũng thích em, chàng ấy sẽ bung dù và đi ra bên phải và dắt tay em đứng sang bên này. Các bạn bước đầu đã chọn được nhau. Trong trường hợp không thích, em bấm vào đây. Chàng trai đi ra chỗ khác đứng đợi cô gái tiếp theo. Đàn ông cùng có quyền từ chối. Nếu không thích hỏi mở dù cho người ta mà cứ đi luôn cũng được, chẳng sao cả. Mọi người rõ luật chưa? Rồi. Bắt đầu tiên. Xin mời bạn Hiêu cao cổ bước vào đây. Elena, mời em ra đây để tự chọn. Đây là Hiêu cao cổ. Tuy là cổ dài nhưng vẫn có 7 đốt sống cổ thôi. Rồi, ok. Có cái gì dài nữa không? Em xin phép chương trình là em muốn tự giới thiệu bản thân em. Ok, xin mời Hiêu. Như vậy nó sẽ ok hơn. Ok. Xin chào quý vị khán giả, mình tên là Hiêu cao cổ đáng yêu. Tuy là mình rất là cao nhưng mà mình không chỉ cao về phần cổ thôi, mà quan trọng nhất là mình có trí tuệ và mình cao ở trên não. Và mình là một chàng trai rất là hiền lành. Mình dễ mến, dễ hiểu và dễ thông cảm cho người khác. Xin cảm ơn ạ. Nào, thế hội chị em có góp ý gì không? Có xui là chọn hay không? Em là em say no rồi đó. Cái người mà người ta thông minh ở đây á thì thường người ta không nói ra đâu. Người ta sẽ hành động để cho mình thấy cái điều đó. Được. Elena đã chọn trái tim, đã chọn em. Bây giờ là quyền lựa chọn của Hiêu. Mở không nào. Em xin phép Chọn đi. cảm ơn rất nhiều, mình rất là trân trọng điều đó. Nhưng mà mình đang tìm kiếm một cái gì đó nó khác một chút. Mọi người tiếp theo. Sorry. Wow, một con chim rất là cao nhưng mà không biết có to không, bởi vì mình cần cái gì to. Thích to hả? To. Nhưng mà con gà này có to không, chất lượng như thế nào? Xin giới thiệu về cô nàng xinh đẹp. Dạ, biết rồi. Nói đúng. Cái gì nữa? Tôi là đại bàng, bay thật cao, thật phê. Thịt của tôi rất là chắc. Vâng. Ok, 6 mùi ở đâu thế? 6 mùi đây. Dạ, cho mọi người xem, có được Ok không? nhá. Ok, con chim. Chúng tôi không chơi cái kiểu Dạ, sâu dạ, hàng như vậy. dạ. Như vậy là MC chúng tôi sẽ cảm thấy tổn thương. Em cần một con heo to, bự và mạnh khỏe. Còn đây là một con chim nhỏ là chưa đủ anh ơi. Nào. Bye bye chim. Tôi thịt rất là ngon và tôi rất là dễ thương. Em chào anh. Mặt đỏ rồi, tinh. Hôm nay em không biết em nói gì cả nữa, bởi vì em cảm thấy rất là ấn tượng về cái năng lượng của anh. Mà wow, anh có vợ rồi. Nika, cứ chơi. Rồi, ok. Cứ chơi đi. Nhưng mà bye bye. Ok, thank you. Và tiếp tục. Thì xin mời quý bạn. Ok, thì tôi là một cô gái xinh đẹp, dễ thương và em rất thích chăm sóc người yêu của Và em. rất chảnh. Con chim, im đi. Em rất muốn tìm một người yêu lành mạn. Chưa chắc. Con gà. Dạ, và dễ thương, đẹp trai nữa, biết nói tiếng Việt chứ. Dạ. Ok, với những gì mà em đang tìm kiếm, anh có thể đảm bảo với em là em có thể tìm thấy tất cả những điều đó trong anh. Và anh có thể làm nhiều hơn nữa. Dạ? Còn bây giờ anh không muốn làm bằng lời nói, mà anh sẽ làm điều đó bằng hành động. Nhưng mà lựa chọn cũng ở em. Em rất thích cái kiểu này. Cái cách này. Nhưng mà anh phải biết trước khi em tham gia game này, em nghĩ em không bao giờ tìm một ai đó em thích. Nhưng mà bây giờ
Em đã thấy được ý kiến, còn các bạn nghĩ thì sao? Ok, có thể chọn ok đó. Ok, thì em chọn được, ok. Đập một cái thôi, đập hai cái thì có tim đấy. Rồi, Càng nhiều càng tốt anh ơi. Đẹp trai quá. Wow. Xin mời Hoàng Yến. Thực ra là nãy giờ em cũng tâm tia anh đại bàng ấy. Mình chưa tìm hiểu nhau, mình chưa thể nào biết được bên trong tâm hồn như thế nào. 6 múi. Thế thì tâm hồn cũng đẹp. Em chọn đi. Mình đánh nhanh, thắng nhanh. Chọn rồi. Chọn rồi. Giờ còn anh thôi, anh có chọn em không? Là Em cũng là một cô gái rất là dễ thương, rất là xinh đẹp và cũng là một loài chim. Mình sẽ là của nhau, không xa rời từ nay về sau. Cùng buồn và cùng vui, những ngày tháng sẽ đi qua mau. Yến Xào đúng không? Nhưng Hoàng Yến thì không phải là cái loại để ăn như vậy, chỉ ở trong lồng hót thôi. Bên nào? Đi bên này thôi. Ok, vậy là họ đã chọn nhau. Thế giới yêu nhau hết rồi. Còn lại mấy người thôi. Không biết tôi có cần lẩy cởi áo ra không? Nào, xin mời Amber. Chào bạn. Ơi, Thường đi chơi, bạn thích đi chơi ở chỗ nào? đi chơi Hồ Tây. Con thở mà đi chơi Hồ Tây là bị xe đông ấy. Đúng rồi. Không, ở đấy có mấy cửa hàng đặc sản. Đúng rồi. Em thích đi biển nè. Vậy mình đi biển chung không? À rồi, chọn Rất tiếc. Rất tiếc. cái Cây nhẫn. có cây nhẫn. Từ chối đúng không? Ok, vậy thì bạn ấy từ chối. Rồi. Như vậy là đã xong phần sơ loại. Bây giờ chúng ta sẽ vào vòng chung kết dành cho những cặp đôi. Còn lại những người mà không chọn được nhau thì chúng ta về một chỗ ngồi. Thưa quý vị, chúng tôi xin vui mừng được thông báo là nhờ app xác suất tình yêu chúng tôi đã chọn được 2 cặp đôi. Quý vị sẽ thắc mắc là tại sao chúng tôi lại cho các bạn nam ở trong cái app đấy đeo mặt nạ. Bởi vì nó rất đơn giản thôi. Tôi đố quý vị tìm được một cái ảnh nào đấy chân thực mà không dùng app ở trên Facebook này hay là các mạng xã hội này. Bây giờ họ đã gặp nhau bên ngoài, em có ưng chàng trai này không? Dạ cũng được. Được. Được rồi, bây giờ chúng ta sẽ đến phần là tìm hiểu xem là cặp đôi này có hợp nhau không. Chúng tôi sẽ đưa ra một cái câu nào đó và các bạn phải trả lời một trong 2 đáp án đó. Hai bạn phải cùng chọn một cái. Mà phải trả lời nhanh, hỏi xong phát là phải trả lời luôn. Cả 2 người. Xin mời Hollywood. Dạ, phim kinh dị hay phim tình cảm? Phim kinh dị, phim kinh dị. Rồi, một cái không chuẩn. Bún bò hay bún riêu? Bún riêu. Chó hay mèo? Mèo. Mèo. Americano hay cà phê sữa đá? Americano. Mùa hè hay mùa đông? Mùa đông. Tại sao em thích mùa đông? Em là gái Hà Nội mà. Tôi cũng thế. Thế hai bạn cũng là đều ở Hà Nội cả hả? Vâng ạ. Ok. Như vậy là các em có 3 trên 5 yếu tố là trùng khớp với nhau, vượt qua trung bình 60%. Chúc mừng các em. Các em có thể tiếp tục tìm hiểu. Rồi, cảm ơn các em. Mời về chỗ. Cặp tiếp theo. Rồi. Chúng tôi gọi cặp đôi này là cặp đôi oan gia ngõ hẹp. Chương trình nào cũng thấy chọn nhau. Nhưng mà bây giờ Salim rất là buồn. Salim đang chuẩn bị trả thù ấy. Trăm rủi của cây mai. Đúng rồi. Tôi mới có cơ hội để gặp một cô gái xinh đẹp đáng yêu. Vâng, bây giờ sẽ đến phần kiểm tra độ hợp nhau của các em thông qua một số những cái sở thích khi các em gặp ngoài đời. Kim cương hay căn nhà? Kim cương. Kim cương. Salim nhớ nha, không có diamond, không có diamond. Phở gà hay phở bò? Phở gà. Một cái không hợp nhau. Trà xanh hay trà sữa? Trà sữa. Rap hay là rock? Rap. Rock or rap? Rap. Rap. I said rap. Bánh xèo hay bánh cuốn? Bánh xèo. Bánh xèo ngon hơn. Như vậy là các em có 3 điểm trùng nhau. Rồi, xin chúc mừng cặp đôi. Cảm ơn các em. Và thưa quý vị, đây là lúc chúng ta sẽ quay trở lại với khách mời và món quà cô ấy dành tặng cho chương trình ngày hôm nay.
Đó là một bài hát và xin mời cả nhà chúng ta cùng với quý vị khán giả cùng lắng nghe. Xin mời Hoàng Yến. Dạ. Cảm nhận từng chữ một, từng nốt nhạc một. Anh cũng hơi qua cái tuổi gọi là nghe những nhạc lãng mạn như này rồi, nhưng nghe lại cũng vẫn thấy trong lòng nó mềm ra một chút ấy. Cũng là một cái cơ hội để chúng mình có thể nhớ lại đến những cái tuổi thanh xuân, và mình có thể nhớ lại đến những người mình yêu thương, gửi một cái lời rất là sâu lắng cho họ để họ nhớ rằng là mình vẫn còn yêu họ như ngày đầu tiên. Không phải khi không mà chúng tôi để cho không khí tình yêu nó ngập tràn ở trong trường quay như vậy, bởi vì chủ đề ngày hôm nay của chúng ta đó là tốc độ yêu 4.0. Em đang rất là thắc mắc là các quốc gia người ta muốn quen ai đó thì cái thủ tục như thế nào? Hẹn hò bên Anh thì nó cũng rất là nhanh, tại vì mình biết là mình thích ai hay là mình không thích ai, mà nếu mà mình không thích á, làm lơ, mình ghosting rồi mình cứ ignore thì cái đó thì mình không thích lắm. Nhưng mà nếu mà thích nhau thì cũng có thể đi ăn rồi cái đi nhảy. Chắc cái này cũng là thế hệ của em thôi, tại thế nó cũng hơi bị xì tin quá. Ở bên Anh người ta có nghĩ như vậy không, là người phụ nữ sẽ quyết định là mà thích hay là không thích trong vòng 5 giây đầu tiên? 5 giây thì hơi bị nhanh quá. Anh nghĩ phải 10 giây. 60 giây. Cả 60 giây. Ok. Em cũng đã hẹn hò khá là nhiều lần rồi. Wow. Và em nghĩ là phút đầu tiên là con gái đã quyết định ở trong đầu mình ấy, nếu mà thích con trai đó hay không. Lúc mà mình tìm hiểu là người ta có hỏi về bạn làm nghề gì và lên đánh giá thấp. Nhưng con gái mà ban đầu luôn thì hỏi là công việc gì, lương bao nhiêu, đây, hoặc là cạnh anh ấy. Đấy, một ví dụ rất là rõ ràng, kim cương. Anh muốn lại em nhưng mà anh tặng cho em một cái ring chip, và sau đó anh chip không có diamond, không có gì, và anh nói thôi. Anh yêu em, xin lỗi, vị trí của em là cao hơn, em muốn diamond mà. Em cạn lời rồi.
Trời đất ơi. Câu chuyện giữa Salim và Mika là như câu chuyện của phim Hàn Quốc nhỉ? giống phim Hàn Quốc thì Ở Nga thì đa số là đều là hút tập thể. Kiểu thanh niên như bọn em là lúc đó là ngồi cầm đàn, nghe bài hát này, xong rồi là ngồi uống nước này, nói chuyện với nhau. Xong rồi là khi nào mở cửa sổ mẹ bảo con ơi đi về đi, thế là thôi mỗi người mẹ về một nhà. Người Nga thì lãng mạn hơn, người Pháp sẽ là cực tệ hơn. Mình nghĩ là người Pháp lãng mạn hơn. Em cũng nghĩ như vậy nhưng mà sự thật lại khác. Tất nhiên là bây giờ thì khác. Bây giờ ở bên Nga thì tại vì là Nga nó rất là rộng, cái số lượng người lấy nhau á, mà biết nhau qua mạng là nó là thành rất là nhiều. Hai vợ chồng em thì không phải, hai vợ chồng em gặp nhau ở Việt Nam là phải nhìn mặt nhau thì mới lấy được. Mình vẫn là truyền thống là cứ phải gặp mặt, cứ phải sờ vào là thấy ok không? Sờ vào nữa, sờ bắp nữa. Đủ đô không? Nhưng mà bạn thì được sờ vào nhưng mà người ta có được sờ vào không? Có chứ. Công bằng mà. Khoảng vài năm trước ấy thì việc hẹn hò trên mạng thì cũng rất là ít, hầu như không có. Đấy, còn bây giờ thì cũng thay đổi vì ai cũng có điện thoại smartphone. Tuy nhiên nhá, là dù người ta có quen nhau trên mạng hay là quen nhau ở đâu đó thì người ta vẫn phải theo cái cách truyền thống, đó là phải đi theo bước dọn ngõ này, rồi là thác cưới này, rồi mới tổ chức đám cưới. Từ hẹn hò em nhảy luôn đến đám cưới. Tất nhiên rồi, bởi vì bên kia nó không có chuyện hẹn hò và là quan hệ tình dục với nhau trước khi hôn nhân. Rủ nhau đi cà phê thì hiếm lắm. Không có, nếu như ai trong gia đình mà nhìn thấy thì nó sẽ rất là có vấn đề. Đấy, cho nên thì chỉ có hẹn hò ví dụ bí mật thôi, hoặc là nhắn tin bí mật. Thì em thấy thế nào về truyền thống này? Cực kỳ thích, Salim rất thích. Yeah, of course. Hồi xưa thì mình cũng thích ai đó thì cũng lén cho mình xin số điện thoại được không? Bây giờ là không xin số điện thoại và cũng không có xin Facebook hay là cái gì đó, SNS cũng không có xin. Chỉ có xin đúng một cái ID của chat. Cái đó là thì người ta không có thấy mặt với nhau. Và lúc đó người ta mới bắt đầu tìm hiểu tại sao người ta phải là xin cái ID. Người nhận của người ta không ngại, người ta cho cũng không ngại. Nếu mà người đưa người ta không có thích người đó thì có gì để rước. Cái tốc độ yêu của thời kỳ 4.0, thời kỳ của công nghệ, thời kỳ của điện thoại, thời kỳ của các loại chat chít, các loại tìm hiểu, các loại hẹn hò. Thậm chí chương trình truyền hình chúng ta cũng thấy có rất nhiều chương trình hẹn hò. Đến cũng nói chuyện rồi cũng tìm hiểu, sau đó là kéo rèm ra, đóng rèm lại, kiểu thế, là tùy. Đầu tiên gặp nhau trên cái app đó, sau 2 ngày có thể bắt đầu nói chuyện trên cái app khác. 2 ngày nữa thì phải gặp nhau. Bởi vì Mika là một người quốc tế, muốn thấy chàng trai này đã có vẻ đẹp trai, có vẻ giống như Salim, thì phải gặp nhau nha, phải gặp nhau chứ. Ám ảnh. Rồi, thì Mika nhắn tin chàng trai này, người miền Bắc thì gặp nhau, biết nhau, đi chơi với nhau, du lịch với nhau, ok. Chia tay, không sao, đời là thế. Nhưng các bạn biết gì không? Sao? 1 năm rưỡi Mika vẽ like ở trên cái app này và thấy cái avatar của anh và 2 người cùng match với nhau và nói anh ơi, trời ơi, mình có duyên để gặp nhau trên mạng xã hội này. Rồi sau đó là trở thành bạn bè với nhau. Cho nên cái suy nghĩ của Mika về các app như vậy là rất là đơn giản, rất là bình thường. Nếu mà em gặp người yêu cũ của em không phải qua app thì em nghĩ là chắc là tình yêu của hai em sẽ đi đâu một chỗ khác không? Cái kiểu mình gặp nhau không quan trọng đâu. Thì chỉ là cái bước đầu tiên. Có nghĩa là bây giờ Salim muốn hẹn hò với Mikachu thì phải dùng cái app đó hả? Không phải, no, không phải. Bảo sao gặp nhau thực tế mà lại không ưng. Qua ở đâu anh ơi, em là một cô gái lãng mạn. Sống ảo trên mạng xã hội, chứ đời thực tế rõ ràng mà là không ấy. Cho Mika sô-cô-la, make me dream baby. Nhưng mà trên mạng cũng đâu có em cho em được sô-cô-la đâu, cùng lắm chỉ là cái hình sô-cô-la. Ok, nhưng anh không biết, anh có biết gì không? Trước khi gặp anh đó thì nói chỉ một câu thôi. Anh ơi, em thích hoa bóng màu hồng thôi. Và nếu anh ấy mặc hoa cho em thì em sẽ biết chàng trai này bắt đầu bước đầu tiên là tốt. Và thì chàng trai đó đã mua kim cương với cả sô-cô-la cho Mikachu chưa? Lần đầu tiên gặp nhau có thể là wow, từ từ chưa biết nhau. Nhưng mà hoa và sô-cô-la rất là đơn giản, không mắc tiền đâu. Nhưng mà đây là một cái attention để phụ nữ cảm thấy anh này quan tâm đến mình. Anh này biết là mình thích sô-cô-la đen. Em thích sô-cô-la đen các bạn ơi, ok, và hoa. Nhớ nha. Okay. Em nghĩ là mọi người đừng có hiểu lầm Mikachu là một người phụ nữ yêu vật chất. Không, rất yêu vật chất. Mà là Mikachu đơn giản chỉ muốn
xem là anh này có thực sự quan tâm đến mình không, có biết những sở thích của mình không. Chính để xác. chứ món Này, quà này, này. món quà nó chỉ là Mikachu đã từ trả từ. anh bao nhiêu tiền thì anh Từ cũng từ. bảo vệ như vậy. Tiền. Đấy, Bởi vì em tôi muốn hiểu, hiểu. bởi vì tôi hiểu phụ nữ tôi mới nói như vậy. Anh chưa chắc hiểu phụ nữ đâu, chưa Đây, chắc phụ nữ. để tôi chia sẻ một chút. Giờ là Salim sáng ơi, mưa, chiều nắng Salim, rồi ông thay đổi chưa liên tục. có vợ để tôi dạy cho. Ôi giời, anh hiểu vợ của anh thôi, chưa chắc hiểu hết phụ anh nữ. sẽ không thể nào mà hiểu phụ nữ bằng em được. Để em nói. Phụ nữ chắc gì đã hiểu chính bản thân mình. Đúng Sao rồi. không được? Sáng Chỉ có nắng, một chiều vài mưa. Không, chỉ có một vài giây phút là tụi em sẽ bị gọi là phân vân giữa những cái định hướng của cuộc đời. Nhưng cái người mà quyết định là sẽ đi hướng nào á là bọn em. Có chắc không? Nhưng mà em lại hơi sai đó. Phụ nữ khi mà gặp một người đàn ông lần đầu tiên có lẽ là nhìn bên ngoài thì chưa cảm thấy ưa lắm. Nhưng mà dựa vào hành động của anh ấy nó có thể thay đổi cái suy nghĩ của em 100% được. Đúng, cái đấy Đó. thì em đồng ý. Và cái đấy em cũng thể nói là bởi vì ban đầu em đã có tư duy là ôi, gặp anh này có vẻ không ấy cho lắm. Nhưng mà anh ấy sẽ làm những điều mà nó sẽ khiến em cảm thấy ôi mẹ ơi, sao lại đáng yêu thế? Sao lại manly thế? Dù sao và một em cái sẽ phải ấn thay đổi tượng tư đầu duy tiên thôi. cũng không thể đủ để mà có thể đánh giá được cả một con người. Cũng phải cho người ta cơ hội Nhưng chứ. mà bây giờ anh nói luôn là bọn em ngày xưa ấy, cái cơ hội để có được những cái ấn tượng đầu tiên nó rất khó vì chúng ta phải đi bar, đi pub. Đúng hay rồi. như ở Việt Nam phải đi dự đám cưới hoặc là đi học thêm tiếng Anh như anh. Nhưng bây giờ ấn tượng đầu tiên nó quá nhanh và quá nhiều. Mạng xã hội hay là gì đó em không thích lắm, cả nhân nhé, chứ không phải là sẽ đi đánh giá những phụ nữ mà lên mạng xã hội để mà tìm đối phương thì có lẽ là họ là những phụ nữ mà họ hơi hẹp một chút và không kiểu thoải mái ở ngoài đời và có một cái gì đó. Nhưng mà nói rất vậy là cũng họ- không công bằng. Hả? CJ nói vậy Không. cũng không công bằng. Cho dù truyền thống hay là cho dù là mình dating theo qua mạng xã hội, cái quan trọng ở đây là cái mục tiêu của con người, phải không nào? Là giống như mình lên Người mạng. ta xài như thế nào? Đúng rồi. Ở Pháp người ta nghĩ hẹn hò trên mạng xã hội là một cái app, là một chung cư để gặp người yêu. Đây là một cái chung cư rất là phổ biến. Người lớn cũng vậy, không phải chỉ cho người trẻ. Bản thân em á là cũng là đã từng là tìm hiểu trên mạng. Cái thời điểm đó là em mới 16 tuổi thôi, em mới qua bên Hàn Quốc lại. Và lúc đó thì em cảm thấy nó rất là hứng thú và em cũng muốn làm kết bạn với rất nhiều người. Thì trong đó cũng có mấy bạn nói là tôi muốn gặp bạn liền ngay lập tức, thì bạn có rảnh không? Thì Harry cũng không có suy nghĩ gì, Harry cũng đi ra ngoài đó gặp. Thì có một bạn nam tới, bạn đó định nắm tay, rồi bạn đó định kiểu như là bên kia nó có nhà của tôi á, thì bạn có qua đó chơi không? Nói chung là mình đang rất là sợ là sắp có cái chuyện không hay ho xảy ra, cho nên em phải nhắn tin cho mẹ em là alo con, xong mẹ gọi. Thì lúc đó em mới thoát ra được. Thì cái đó là một cái ký ức rất là xấu. Từ sau đó là mãi mãi lại không bao giờ làm cái điều đó. Nhưng tới bây giờ là em phải thay đổi suy nghĩ một chút xíu. Xấu cũng có nhưng mà tốt cũng có. Tại vì vấn đề là thời điểm bây giờ vì Covid cho nên ai cũng phải đeo khẩu trang hết. Và rất nhiều người đang rất là phân vân về tôi cũng muốn có bồ, nhưng vấn đề là bây giờ ai cũng che mặt hết. Đẹp trai đẹp gái mình cũng không biết, và mình cũng không biết là người đó gặp hội hỏi như thế nào. Nhưng mà cái đẹp trai này nó là nó thể hiện trên nguyên một cái thân hình mà đâu phải là mọi cái mặt không thôi. CJ để em nói. Để lại đó chưa? Xin lỗi, em đang trả lời bạn đấy rồi. Em nói đi. Mình gặp con người đó thì cho dù là mình bịt mặt đi chăng nữa thì mình cũng phải nhìn nguyên một cái package, chứ mình đâu có nhìn mặt thẳng cái mặt đâu. Mà chẳng lẽ là chắc Harry thì thích mặt. Nhưng mà cho tôi hỏi. Không được, mình phải xử lý tốt để không bị giống CJ. Xin phép cô xinh đẹp. I don't know what I do without you. Cho phép. Câu này nó lịch sự thế nhỉ? Cái cách của chị của Salim nó làm như vậy để cho con gái phải im lặng mà nghe thôi, không có nói gì được luôn á. Khi mà lên mạng ấy, thật sự một lựa chọn rất nhiều. Và trong lúc mà đang hẹn hò với một người đấy, thì cái lựa chọn khác ngay bên cạnh mình, ngay trước mặt mình ấy. Và Salim cũng có một người bạn rất thân. Anh ấy khuê với Salim là đang nói chuyện và nhắn tin với hơn 100 cô gái. Một lúc. Có nha, có. Một lúc giống như cái câu ở Việt Nam gọi là yêu 100 chọn 10 Lấy một ấy. Đấy. Nhưng mà anh ấy không phải là lấy một mà chỉ là hẹn hò. Sau đó là next, cô gái tiếp theo. Đấy, và cứ thế. Cho nên thì Salim nghĩ là những cái app gọi là ứng dụng để hẹn hò trên mạng thì nó quá là tiêu cực.
nó mang lại một cái hậu quả rất lớn cho cái xã hội, cho các gia đình, cho các cặp đôi. Nên Salim hoàn toàn không ủng hộ việc sử dụng các ứng dụng để hẹn hò trên mạng ấy. Em xin lỗi nhé. Em hỏi đi. Bởi vì em không đồng ý với quan niệm của Salim ở đây. Đã có rất là nhiều câu chuyện tình yêu nó rất là đẹp. Hồi xưa khi mà mình chưa có những cái mạng xã hội này thì cái sự lựa chọn của mình sẽ chọn những cái mà tốt nhất, nhưng mà tốt nhất trong cái phạm vi khuôn khổ đó thôi. Cho nên là khi mà mình nói chuyện với nhiều người cũng giống như mình ở trên lớp vậy. Bạn này mình nói chuyện một vài giây mình thấy không hợp, ok next, nó là quyền cá nhân mà. Đây là bản thân anh nghĩ như thế, nhưng mà cô ấy sẽ nghĩ sao? Ví dụ là đây là một cái hy vọng nào đó vào anh, mà anh chỉ là gọi là thử xem hợp không hợp, thì next thì cô ấy lại mất cái hy vọng đó, cô ấy là bị thất vọng, cô ấy là bị cô ấy đấy không có quyền, chưa có quyền để có hy vọng nào đó đâu. Khác người ta dùng ứng dụng đó mới tiêu cực, chứ không phải là ứng dụng tiêu cực. Ứng dụng thì có thể tiện tùy người. Ai cũng có một thời kỳ tuổi xuân mà đều muốn được kết đôi. Những cô gái mà thường xuyên phải làm việc trong các khu công nghiệp này, khu gì mà toàn phân xưởng toàn là nữ, họ không có cơ hội để gặp gỡ một anh con trai nào. Rồi. Họ làm từ sáng đến tối, về đến nhà thì cũng tối om, rồi mà khu quanh quanh thì cũng toàn nữ ở. Thì cách duy nhất của họ là gì? Sử dụng các cái mạng xã hội để làm quen. Thứ hai là gì? Lên radio hẹn hò. Dạ đúng rồi. Chào các bạn nhá, em là Hoàng Yến nhá. Em năm nay 26 tuổi, em chưa có người yêu, em nhìn cũng đúng được. Rồi, đúng rồi. Có gì nhắn tin cho em nhá. Gu của em là gì đấy, em muốn nói chuyện với ai là nói hết ra luôn. Ngay cả như anh em mình nhá, làm những công việc này, nhưng em xem cái thời gian anh em mình trên internet rất nhiều, anh đâu có cơ hội gặp người bên ngoài đâu. Nhân viên của bên châu Anh, bây giờ tập đoàn của anh có khoảng 40.000 người thì có khoảng 23.000 bạn đang là FA. Đấy đơn giản chỉ là cơ hội thôi. Nhưng mà còn lại cái cách mà để mọi người dùng nó như nào thì anh nghĩ đây là tùy mọi người. Nhưng anh muốn mọi người vote. Ok. Theo mọi người, yêu thời 4.0 bền vững hay không bền vững? Không bền vững. Rồi, 1, 2, 3 người ủng hộ cho rằng là lâu dài bền vững được. Còn lại toàn bộ cho rằng là không bền vững. Thực sự bọn em cũng chính là người đang trải nghiệm cái điều đó. Đúng, thực ra là với cái thời này bọn em không cần quá là nhiều thời gian để tìm hiểu nhau. Em thì là một con người rất là thiên về cảm xúc, nên đâm ra em sẽ yêu bằng cái khoảnh khắc. Ví dụ là ngày hôm nay em gặp chị Harry đi, rồi kiểu em nhìn thấy chị Harry xinh rồi nè, rồi ví dụ kiểu chị Harry giúp em mà kiểu em uống nước không hay gì đấy, tức là một cái khoảnh khắc nào thôi mà kiểu tim em nó kiểu đập bừng mực là em ấy. Cái người này chắc chắn phải là người yêu mình rồi. Em có thể lấy ví dụ sang phía anh được mà, tự nhiên lấy Harry thôi. Mình phải có một cái tiếp xúc gì đấy mà kiểu nó face to face á. Vấn đề quan trọng của em này là cái cảm xúc giữa hai người. Đúng rồi. Ở Việt Nam có câu là nồi nào úp vùng đấy. Đấy, cho nên người ta cũng sẽ hợp với nhau thôi. Lý do tại sao em bảo là tình yêu thời 4.0 nó không bền vững. Hậu quả mà công nghệ 4.0 nó mang tới một cuộc tình yêu là mình thường sẽ lên mạng xã hội và nhìn thấy những cái cặp đôi trong tình yêu của họ nó rất là đẹp. Ai rồi cũng sẽ lên mạng và chỉ có khoe những khoảnh khắc đẹp nhất của mình mà thôi. Và điều đấy sẽ khiến mọi người cảm thấy ôi, tại sao tình yêu của cặp đôi này lúc nào cũng đẹp mà tôi có 50% là đẹp thôi, khiến người ta phải suy nghĩ là hay là đây cũng phải là người dành cho mình. Mình nghĩ là mình có thể tìm một cái nó khác, nó mới hơn và nó tốt hơn. Đó, điều đấy sẽ khiến cái cuộc chia tay nó rất là dễ và nhanh xảy ra. Quá nhiều cơ hội nên là người ta không quý trọng cơ hội đấy. Nó không thực tế, nó quá ảo. Đa số có những cái nó ảo và nó bị đẹp quá, nó cái gì cũng là nó hơi thẩm mỹ quá, cho nên nó gặp trực tiếp á, những cái ảo đó nó sẽ dễ bị phá vỡ. Đúng rồi. Phá vỡ thì nó dễ bị tuột bút. Thì nếu mà phá vỡ thì chia tay đi. Trên mạng chỉ là liên lạc với nhau, cơ hội gặp gỡ thôi. Cưa nhau rồi trực tiếp và đã trở thành là một cặp đôi thì liên quan gì với việc đã gặp ở trên ứng dụng. Gặp nhau trực tiếp từ bên ngoài từ đầu ấy thì cái khả năng kiếm người phù hợp tốt hơn. Đúng rồi, phù hợp tốt hơn. Không có bằng chứng về giải thuyết này. Em nghĩ là với cái trường hợp này sẽ có rất là nhiều mối quan hệ, rất nhiều mối quan hệ nhưng mà không có mối quan hệ nào chất lượng cả. Cái tuổi anh em mình ngồi đây ấy, anh em mình có cơ hội để biết kiểu yêu truyền thống là như nào và yêu trên mạng như thế nào. Nhưng với các con mình hay như là con của Elena hay con của anh sau này chẳng hạn, thì gần như đời sống của chúng nó là bắt đầu từ 4.0 hết. Mà nó đâu biết kiểu truyền thống là gì đâu, đâu có kiểu đến chọc sàn hay là tặng hoa hay là đánh đàn đâu. Tất cả đều là 4.0 hết, là như Mikachu nói, có 4 ngày thôi. Hầu như tất cả mọi người đều bảo rằng là quen nhau hay là hẹn hò trên mạng thì đều không bền vững. Thế nhưng số người mà hẹn nhau trên mạng này lại càng tăng.
Tại sao không có một cái hành động nào để giảm bớt cái tình trạng hẹn hò trên mạng? Không, Salim Sao lại phải giảm? Không Siri nên đang giảm không Vì được. Đấy là em thấy cái thôi. thì mọi người nói cái hậu Không quả phải. của nó rất là lớn. Vừa nãy anh nói rồi. Đây, Salim đừng hiểu nhầm nhá. Gặp nhau ở đâu dù là trên mạng hay là ngoài đời, nó cũng như nhau hết trơn luôn á. Vấn đề mà thế mà Siri đang nói là bởi vì trên mạng xã hội nó có rất là nhiều sự lựa chọn, nó sẽ khiến mình mất tập trung vào những cái cuộc tình yêu chính của mình, nó sẽ khiến cuộc tình yêu đó nó không bền vững. Theo chị, Chứ gặp nhau ở trên mạng chưa chắc là nó sẽ tan vỡ. theo chị là có rất nhiều lựa chọn như thế trên mạng là tốt hay không tốt? Lựa chọn là sẽ rất là tốt, nhưng mình vẫn muốn, cũng cố hủ quá, nhưng mà mình muốn là mình sẽ tìm một bạn trai cho con mình. Đó là mình giới thiệu, là ví dụ là mình biết gia đình, hoặc là mình giới thiệu không phải là bắt phải yêu hoặc là lấy không có. Chị muốn là nó có cái chứng cứ đàng hoàng, nó phải có Đúng xuất rồi. xứ ở đâu, chứ không phải là trên mạng là Đúng rất là rồi. nhiều người muốn nói xạo thì nó nói xạo thôi, mình không biết sự thật. Mấy tháng trước tôi dẫn cô Vi em đi chơi một buổi tiệc và em thấy có một chàng trai có vẻ rất là thú vị, thì bắt đầu nói chuyện vui vẻ nhưng mà rất là giống như bạn. Em luôn luôn cố gắng là nói ê anh ơi, mà luôn luôn bình thường. Thì chẳng mà làm sao em biết anh ấy thích em. Và có một lúc em đi trên cái app, em thấy anh đó, em like, anh ấy cũng like. Cho nên lúc đó em mới biết, anh cũng thích em. Cho nên vì có app đó thì em mới biết, anh rất quan tâm đến em, không phải chỉ bạn bè. Em muốn nói là tất nhiên mình có thể gặp đến đời thì sẽ hay hơn, lãng mạn hơn, thú vị hơn. Nhưng mà đôi khi có nghĩa giúp mình để biết chắc chắn, ok, thì nếu anh super like em thì tất nhiên anh thích em. Khi mà em thích ai á, em nhìn vào mắt của họ em run lắm, em không nói, em nói không được luôn, em cứ léo lưỡi. Nhưng mà qua mạng đó thì ok, nó sẽ dễ hơn, mình có nhiều can đảm hơn, tại vì mình không có đang đối chiếu với cái người mà mình đang thích, mình có thể edit được, mình nói làm sao cho nó thật là Hoa Mỹ, tỏ tình truyền thống. Có lẽ là nó chậm hơn và nó lãng mạn hơn, tại vì mình phải ngồi chung với nhau và cái cảm xúc nó rất là sâu, và mình cảm thấy trái tim của mình nó rưng như nào, rồi bụng mình nó đủ thứ, nó lộn mèo, đủ thứ chuyện trên đời hết. Cho nên anh mới cảm thấy cái này thì nó thích thú hơn, nó thú vị hơn. Khi mà mình đã có cơ hội để gặp ngoài đời, có thể về nhà nhắn tin với nhau, ok, nó cũng có cái lãng mạn của nó cũng rất là hay. Tiếng Việt là một cái ngôn ngữ rất là phong phú và một từ nó có thể có nhiều nghĩa. Đấy, thiếu một cái dấu hay là nói mà không có dấu lại có một nghĩa khác. Nếu như mà người đối diện ấy mà không biết tâm trạng của mình ấy lúc mà nhắn tin ấy lại hiểu một nghĩa khác, có vấn đề nên gặp nhau trực tiếp, đừng có nói bất cứ một từ nào, một câu nào, cứ gặp hẹn giải quyết vấn đề trực tiếp. muốn nói lời chia tay thông qua mạng hoặc là thông qua tin nhắn thì các bạn nghĩ sao về vấn đề này? Chia tay trên mạng qua chat, đấy là một điều CJ nghĩ là nó phải là vi phạm pháp luật. Nó nên là nghiêm cấm luôn. Thực ra Không. nhá, có Tại rất là sao nhiều chị người, dạy? có rất là nhiều người, người ta không thể đủ can đảm để Đúng người ta rồi. đứng trước mặt người ta Đúng. nói cái lời chia tay. Đúng, nếu mà có cái chuyện mà một người muốn chia tay thì tốt nhất là nên ngồi xuống giải thích cho người ta, bởi vì nó sẽ có hai thứ: sự tôn trọng với đối phương, và em không muốn cô ấy nghĩ là do cô ấy tồi tệ hay là do cô ấy không đủ tốt. Ôi, CJ là một người đàn ông rất là tốt, nhưng mà bây giờ Mika muốn chia sẻ bởi vì Mika là một người phụ nữ, và khi phụ nữ muốn chia tay với đàn ông, đấy là một chuyện khác. Đôi khi đàn ông có thể bắt đầu bạo lực, có nhiều chuyện khác nhau xảy ra, cho nên đấy là lý do tại sao Mika 90% chia tay bằng nhắn tin. Nhắn tin xong mở lóc luôn. Không phải vì mình không respect, CJ làm như vậy thì rất là tốt. Tất cả người đàn ông nên làm như vậy. Như CJ, không có như làm vấn đề CJ. đúng rồi. Dạ, không có vấn đề gì cả. Rất đồng ý, nhưng Mika cũng nói là tất cả đàn ông cũng phải như CJ. Anh không đồng ý 100% bởi vì ok, mình sẽ không phải trong trường hợp nguy hiểm bởi vì mình là đàn ông, nhưng chắc là mình cũng không muốn một người nào đó để vứt đồ vào đầu của mình hoặc là lấy con dao cố gắng làm cái gì đến mình. Cái này cũng tùy người. Nhưng anh nghĩ như này, bây giờ anh em mình sẽ chơi một cái game để thay đổi không khí đi, tự nhiên nói chia tay căng thẳng quá. Bây giờ mình sẽ chọn ra một cặp đôi, lúc nãy là Salim và Hoàng Yến đi. Dạ. Bây giờ chúng ta sẽ tìm cách hiểu nhau thông qua một việc là không nói trực tiếp cho nhau, chỉ thể hiện cho nhau bằng hình vẽ hay là bằng các tín hiệu để có thể đoán được xem là đối phương muốn gì hay không. Trong đây ai sẽ là người vẽ giỏi hơn giữa Hoàng Yến và Salim? Hai em. Em thì cũng kém vẽ lắm. Em
không có hoa tay. Nhưng mà những gì em có thể ví dụ muốn vẽ, em muốn viết gọi là thể hiện bằng chữ hay là bằng vẽ hình ảnh thì vẫn có thể làm được dù nó không đẹp. Rồi ok, vậy thì Salim sẽ là người thực hiện việc là vẽ lại những mong muốn của Hoàng Yến. Nào, xin mời ban biên tập chuyển giúp vào đây. Vâng, thưa quý vị, sau đây chúng ta sẽ đến với một game có tên là tâm ý tương thông. Rất đơn giản thôi, Hoàng Yến bên kia sẽ đưa ra các tín hiệu bên này thì Salim của chúng ta sẽ vẽ lại. Và cô ấy không được nói cụ thể là cái hình ảnh mà cô ấy đang miêu tả là hình ảnh gì. Salim cũng không biết là hình ảnh gì và anh ấy tự vẽ xong anh tự quyết định hình ảnh ấy là hình ảnh gì để xem họ có hiểu nhau không. Nào, sau đây sẽ là các thông điệp từ Hoàng Yến Chibi. Hãy vẽ cho em một hình tròn. Một hình tròn. Trong cái hình tròn đấy có hai cái hình tròn nhỏ. Có hai hình tròn nhỏ. Rồi thêm một cái hình tròn to. Một hình tròn ở giữa. U là trời, vẽ thêm hình tròn to mà lại ở giữa là vẽ kiểu gì trời. Em nói thì nói vậy chứ em cũng không hiểu anh ạ. Vậy anh vẽ đại một hình tròn to nha em. Anh vẽ gì cũng được, miễn vẽ đúng là được. Ok em, xem anh vẽ nè. Rồi ở giữa cái hình tròn to lúc nãy em vừa bảo thì có thêm một hình tròn nhỏ nữa. Rồi ngoài cái hình tròn to đấy có hai cái hình cái cửa. Sau cái đấy thì ở cạnh hai cái cửa và đan xen ở cái cửa là có một vài những cái đường thẳng tiến lên. Rồi ở bên cạnh cái cửa bên trái, bên phải cũng có một vài cái đường thẳng. Nguyên cái hình tròn to ấy cũng có một vài cái đường thẳng ở ngoài nữa. Xong rồi từ cái hình tròn to vẽ cho em một cái hình oval à? Oval. Trên cái hình oval đấy có 4 cái hình oval nhỏ, hai đường thẳng song song ở cuối cái hình oval. Cuối hai đường thẳng song song sẽ là một ngọn lửa bập bùng. Cái này hay nha, cái này hay nha, cái này hay ạ. Ở đây chứ. Đúng rồi, ngọn lửa bập bùng ở đấy rồi. Tất cả những cái gì mà em có thể giải thích cho anh thì em đã làm hết rồi đó. Rồi bây giờ em hãy đoán đi. Anh nghĩ nó là gì? Con mèo ấy. Con mèo. Con mèo hả? Hoặc là con thỏ. Con thỏ. Thôi mà đoán con mèo cũng được, có họ hàng với con sư tử mà. Wow, cho anh mượn này. Cũng khá là giống nhỉ. Ôi trời ơi, hợp lý quá này, hai đường thẳng song song rồi ngọn lửa bập bùng. Ngọn lửa bập bùng, cái ngọn lửa nó sẽ quyết định là con sư tử. Với thứ nữa là gì? Có một đường tròn này. Xong là có thêm hai đường tròn nữa này. Đúng rồi. Có thêm một đường tròn nữa này. Đúng rồi. Xong là hai hình cánh cửa này. Đúng. Nếu như trên thang điểm 10 thì em cho CJ được cho Salim được mấy điểm? Anh Salim được 8 điểm rưỡi. 8 điểm rưỡi. Đúng, bởi vì gần như là anh ấy đã vẽ gần giống mấy cái mà em chỉ này. Vậy anh hỏi lại Salim là em thấy phụ nữ dễ hiểu hay khó hiểu? Một người phụ nữ đáng yêu, dễ thương và có những cái thông điệp nó rõ ràng như thế. Nó không rõ ràng nhưng mà là em ấy cũng có khả năng ấy hiểu được. Đúng rồi, thâm hiểu, gọi là thâm hiểu phụ nữ. Anh trên quan điểm là người có kinh nghiệm đi thì anh nghĩ rằng là cặp đôi này khá hợp với nhau. Cho em nên tiếp tục đi xa hơn. Dạ, cảm ơn anh. Đi về Hà Nội. Về thủ đô ấy. Đúng rồi, đi về Hà Nội tận hưởng mùa đông luôn. Rồi, nào mời cả nhà cùng bước ở đây, xin hai em bắt tay nhau cái gọi là ôm nhau một cái. Rồi. Kính thưa quý vị, như vậy là nãy giờ chúng ta cũng đã bàn về tình yêu 4.0 nó như thế nào và cũng rất là những cái ý kiến rất là trái chiều. Và cũng rất là cảm ơn khách mời Hoàng Yến GP hôm nay rất là dễ thương, rất là đáng yêu và cũng giúp đỡ nhiều cái phần mà ý kiến trái chiều mà cũng đổ xăng đổ lửa, cũng rất là thú vị. Hoàng Yến lại đang đúng là đối tượng nữa. Dạ. Chúng tôi chỉ muốn khẳng định lại như thế này, đó là ai cũng có quyền được yêu, điều ấy là điều chắc chắn. Ai cũng có quyền được hưởng mong muốn là tình yêu của mình sẽ bền vững và hạnh phúc. Và tôi cũng nói chắc luôn là tình yêu 1.0, 2.0, rồi 3.0, rồi 4.0 cũng không có tình yêu nào dám chắc rằng là bạn dùng cái tình yêu cái thời kỳ đấy là sẽ bền vững lâu dài. Cũng sẽ có cái bền vững, cũng sẽ có cái không, tùy vào cái thái độ và sự trân trọng của chúng ta dành cho tình yêu đấy. Dù sao đi nữa thì trong tình yêu nó vẫn cần thêm một số các loại hormone mà nó chỉ tiết ra khi chúng ta gặp gỡ trực tiếp. Nên là nếu gặp gỡ trực tiếp được thì tốt, còn 4.0 là cái cơ hội để chúng ta tìm kiếm được nhau. Và nó hoàn toàn tốt nếu chúng ta biết cách dùng nó đúng mục đích của mình. Cảm ơn tất cả anh chị em đã tham gia số đầu tiên khi chúng ta quay lại sau một thời gian nghỉ ngơi. Xin cảm ơn quý vị khán giả rất nhiều. Và chương trình được phát sóng vào lúc 20h30 tối thứ 5 hàng tuần do Đài truyền hình Việt Nam thực hiện. Xin chào và hẹn gặp lại.
có thể mời Yến cặp đôi này được đấy. Hãy chúc phúc cho họ đi. Ôi trời ơi, bốc lửa quá. Ôi trời ơi. Ai không có cái đoạn cầm váy tung tung lên như này ở đây. Đấy. Quá đẹp đôi luôn. Đôi này chắc chắn là nên duyên rồi. Sau chương trình này chắc chắn là nên duyên rồi. Rồi. Ái chà, ái chà.